Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu hôm nay các bạn chưa biết nấu gì cho bữa cơm gia đình thì hãy làm ngay món đậu hũ kho tương. Đã lâu lắm rồi mình mới làm lại món ăn này. Nhớ hương vị mẹ đã từng nấu cho gia đình ăn, nguyên liệu và gia vị quen thuộc. Cách làm vừa lạ vừa quen, món ăn vừa ngon vừa đẹp mắt nữa. Sự kết hợp giữa độ béo thơm của đậu hũ và vị đậm đà của tương hột tạo nên hương vị đặc trưng hấp dẫn, cả người lớn và trẻ em đều thích. Nào hãy cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này các bạn nên chọn đậu hũ trắng, không cứng quá cũng không quá mềm. Nên chọn loại đậu hũ vừa là tốt nhất nha. Mình mua loại trong hộp này nè. Các bạn thấy trên bao bì nó ghi medium firm là loại vừa, loại này kho sẽ ngon hơn nha các bạn. Bạn nào ở Việt Nam thì có rất nhiều các loại đậu hũ khác nhau, đóng hộp hoặc là không đóng hộp đều có, bạn sẽ dễ dàng lựa chọn hơn ha. Một hộp như vậy khoảng 400 gram, mình dùng 1,5 hộp nha các bạn. Mình lấy đậu hũ ra và rửa lại và cắt thành những cái miếng chữ nhật như thế này. Các bạn có thể cắt tùy theo ý thích, có thể vuông hoặc là chữ nhật đều được. Mình dùng dao nhỏ khoét hình chữ nhật ở giữa miếng đậu hũ và lấy bớt đậu hũ bên trong ra. Phần đậu hũ này để chút nữa mình lấy một ít để nhồi chung với thịt nha các bạn. Mình cứ làm từng miếng như vậy cho đến hết nha. Mình làm xong rồi này các bạn. 1,5 hộp thì mình cắt được 10 miếng đậu và thêm 2 miếng đậu nhỏ hơn nữa. Để cho phần nhân thêm màu sắc thì mình dùng nửa củ cà rốt nhỏ, sắc mỏng, sau đó cắt hạt lựu nhỏ. Mình dùng một củ hành tím, cắt và mình băm nhỏ ra hen. Thêm 2 tép tỏi, cũng băm nhỏ ra luôn. Bước tiếp theo thì mình ướp phần nhân. Cho vào tô 120g thịt heo xay và 80g tôm xay. Mình cho gia vị vào gồm có 2 muỗng cà phê hành tỏi băm, 2 muỗng canh cà rốt cắt hạt lựu, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê nước mắm, 2 muỗng canh đậu hũ trắng, đậu hũ mà lúc nãy mình lấy ra đó các bạn, trộn lên cho thật đều nha. Sau đó mình nhồi nhân vào miếng đậu hũ. Lấy phần nhân mình nhồi vào bên trong cho đầy miếng đậu hũ là được ha. Đeo bao tay vào và mình dùng tay làm cho dễ nha các bạn. Cứ tiếp tục làm như vậy cho đến hết phần đậu hũ này nha. Mình đã nhồi đậu hũ xong rồi nè, rất là nhanh luôn đó. Trước khi kho thì mình sẽ chiên sơ phần đậu hũ này thì kho mới ngon nha. Cho dầu vào chảo. Mình canh cỡ nhập dầu khoảng 1/2 miếng đậu là được ha các bạn. Dầu nóng thì mình từ từ cho đậu vào để chiên nè. Các bạn chiên ở mức lửa vừa. Khi đậu vàng mặt dưới thì mình trở qua mặt còn lại để chiên. Mình trở qua mặt hông nữa. Vàng sơ hết các mặt đậu như vậy là được rồi. Mình vớt đậu hũ cho qua nồi nhỏ này để kho ha. Pha nước sốt kho gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh tương ớt, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh đường, 3 muỗng canh tương hột, khoảng nửa chén tương đó các bạn. Mình tính luôn cả nước lẫn cái luôn ha.
Mình dùng tương hột của Chulimax á, loại này rất thơm, không quá mặn mà màu cũng đẹp nữa. Nếu các bạn dùng các loại tương khác thì nhớ gia giảm lượng gia vị ha, kẻo mặn nha các bạn. Thêm nửa chén nước. Mình trộn đều hỗn hợp. Tiếp theo thì mình cho hết cái lượng sốt kho này vào nồi. Mở lửa vừa. Khi sốt sôi lên thì các bạn hạ lửa trung bình nhỏ và mình rim cho đậu từ từ thấm gia vị ha. Rim với mức lửa nhỏ từ 15 đến 20 phút. Khi thấy lượng nước kho rút lại còn 1/4 nữa là được nha. Mình tắt bếp, rắc tiêu và hành lá cho thơm. Vậy là món ăn đã hoàn thành rồi đó. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Độ béo thơm vốn có của đậu hũ, gia vị sốt kho có độ mặn vừa phải, hơi ngọt nhẹ và tỏa mùi đặc trưng của tương hột rất là ngon. Phần nhân bên trong kết dính tốt, không bị rời ra khi kho. Khi ăn vào thì cảm giác mềm dai rất thích. Đặc biệt là hạt tương hột trong món này cũng rất là ngon, thơm béo đặc trưng. Món này khi ăn cùng với cơm rất hợp đó, chắc chắn sẽ làm hài lòng cả người lớn lẫn trẻ con luôn nha. Hãy thử làm món đậu hũ kho theo cách này để đổi vị cho bữa cơm hàng ngày các bạn nha. Chúc các bạn vui vẻ, nấu ăn ngon và thưởng thức món ăn thật trọn vẹn nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.